Khi đi bắt ong rồi có cấm kỵ cái từ nào để nói không? Không. Đây. Nhẹ. Tê. Ui da. Bây giờ nếu mà thiệt sự là mới có la lên được là chắc là đang nhảy múa, đang la lên. Xin chào mừng các bạn đến với lại kênh Đi Đâu Đó. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng đi trải nghiệm là mình đi bắt ong. Thực ra là trong đời mình chỉ bắt ong một lần duy nhất và lần đó không thành công. Kết quả là bị ong đánh rất là nhiều, mặt mũi gì tầm lem hết. Và đây là lần tiếp theo mà mình tiếp tục quay ngược lại trở lại để mình trải nghiệm cùng với lại tất cả mọi người. Đây là nhà của Thử, bạn của mình kêu là bạn thôi nhưng mà thực ra là dòng họ Xuôi Gia. Chị hai của Thử là chị dâu của mình. Có nguyên đồng lúa phía trước, nhìn rất là đẹp. Đây, cái này cũng chuẩn bị cắt rồi nha các bạn nha. Ngay bên cạnh đó là con sông luôn, rất là thuận tiện. Đây là nhà của chị dâu mình ha. Và chút xíu nữa mình sẽ cùng đi đồng hành với lại bà của mình vào đó đây để đi tìm xem bắt mật ong nhé. Tụi mình đang đi dọc theo con đường thị trấn, dọc theo mấy cái khu lùm cây với lại rừng tràm để xem mình có tìm được may mắn không. Đi tìm mật ong không phải là dễ dàng đâu nha mấy bạn ơi. Đi trong mấy cái rừng, mấy cái khu có mắt mèo với rừng tràm này ha. Đây là nhãn lồng ha. Ở dưới quê của mình cũng ăn nhiều đọt nhãn lồng lắm. Từ bữa giờ đi bắt được nhiều không Thử? 5-6 lít gì. Ồ, 5-6 lít cũng được đó ha. Đầu mùa tới giờ. Đầu mùa, tức là khi nào mình mới hả? Nước giật vô. Nước giật vô là bắt đầu có hả? Chắc tại mùa nước là người ta không có đi bắt được, nó có thời gian nó ủ đúng không? Ra mùa lạnh qua Tết khoảng 11-12 nó lạnh, nó rút vô ổ không á. Tháng 11-12 thường là nhiều ha. Không, mấy tháng đó ít. Mấy tháng đó ít nhưng mà qua mấy tháng đó ok hả? Ôi, ở đây cũng nhiều mắt mèo ghê mấy bạn ơi. Mình không biết mình đang đi đâu luôn á. Ok, cứ đi. Tụi mình lại tiếp tục đi trong cái khu rừng này. Cũng trong vô định luôn. Không biết là đi đâu ha. Ở đây thì các bạn thấy người ta trồng nhiều là tràm với lại bạch đàn. Tại cái khu vực này là khu trũng của Đồng Tháp 10, cho nên ngày xưa là khu vực đất phèn và người ta canh tác mọi cây khác thì rất là khó. Và trải qua một cái khoảng thời gian người ta làm những cái hệ thống kênh để có thể là tháo rửa nước để làm sạch những cái phèn để cho người ta có thể canh tác lúa được. Và hiện tại thì các bạn thấy là khắp nơi trong khu vực Đồng Tháp 10 á, người ta cũng có rất là nhiều những cái rừng tràm ha. Cây là cây bàng. Ở mấy cái vùng trũng như giống như Đồng Tháp 10 thì có rất là nhiều cây bàng như thế này. Nó dài khoảng tầm 1 mét mấy á, thì người ta sẽ cắt, người ta sẽ làm đệm. Mặc dù ở phía xa nghe tiếng máy nhưng mà các bạn nghe ha, có tiếng chim kêu luôn. Ở đây rất là yên bình. Thật sự là rất là thanh bình luôn. Thực sự là hôm nay là rất là nắng luôn mấy bạn. Ở dưới quê mình nói là nắng kiểu này giống như là nắng bể đầu. Nhưng mà thôi thầy kệ cứ ráng ha. Trên đường thì có ong thì mình phát hiện một ổ cò. Ổ cò thì nó
đẻ 4 trứng một ổ. Đâu, ổ cò hả? Ổ trứng cò. Ổ trứng cò. Ồ, đã quá. Chưa, mình chờ mình tí xíu. À, đây bạn ơi, các bạn ơi, mình đã phát hiện ra một cái ổ cò. Ở đây nó có được tới 4 trứng ha. Thường mấy trứng đó Thử? 4 trứng. 4 trứng thôi hả? Ừ. Đây rất là... Cái này là khoảng chừng nào nở biết không? Khoảng 2 tuần rồi nó nở. 2 tuần thì chắc này tôi đang nghĩ chắc 1 tuần ha. Ừ. Ổ cò đây nó làm cũng khá là sơ sài thôi chứ không có đến nỗi mà ổ đẹp giống như mấy cái loại chim khác ha. Cò thì nó đẻ, nó làm ổ rất là đơn giản. Cò với cu. À, cò với cu thì đơn giản ha. Trứng nó không có bị thúi nước mưa. Ở đây thì nó làm hơi cao cao. Thôi mình để bình yên nó đi ha. Yeah. Bây giờ là giống như muốn la lên đó. Công sức là từ sáng giờ là mình tìm thấy một cái gì đó thú vị dọc theo đường đi. Mặc dù hiện tại thì vẫn chưa có thấy được một ổ ong nào hết. Mặc dù đi mấy tiếng đồng hồ, mấy chục cây số rồi. Nhưng mà mình vừa tìm thấy một cái ổ cò ha. Thì cái trứng cò các bạn vừa thấy á, thì nó không có phải quá lớn. Nó cũng nhỏ nhỏ thôi. Nó chỉ có từ 4 cho tới 6 trứng một ổ. Nhưng mà nhìn rất là hay. Tên tên. Bây giờ sau vài tiếng đồng hồ chưa tìm thấy gì thì bây giờ mình sẽ đi uống nước rồi tiếp tục mình sẽ đi quay các bạn coi. Bây giờ dừng lại uống nước trước. Không có hay không biết sao. Nắng quá trời nắng. Cái này gì đó? Rau má. Rau má đậu xanh. Uống rau má đậu xanh các bạn ơi. Mấy cái chỗ mà mình hay bắt được thì chắc mình cũng bắt được hoài đúng không? Cái chỗ nó yên, con sâu, con sâu. Vậy thì sợ nhất là con sâu. Không sợ con gì hết, sợ sâu. Sợ sâu với sợ rắn, hai con. Bây giờ đang rất là nắng luôn. Bây giờ là khoảng tầm 10 giờ 20. Nhưng mà mình phải tiếp tục hành trình đi tìm thôi. Cái khu này thì nó khá là rậm rạp, cho nên là cũng tiềm năng đây. Hy vọng là lần này mình sẽ tìm được ong ruồi. Hy vọng là mình sẽ tìm được cái gì đó. Ong quá trời luôn. Bay qua nó có chích không? Đừng đi lại để cho nó bu vô lại đi. Ổ này thì nhỏ quá mấy bạn ơi, ong quá trời luôn. Đây, các bạn thấy là ong ở đây bay rất là nhiều. Bình thường cái dấu hiệu mà người ta để nhận thấy mấy cái tổ ong như thế này thì người ta cũng phải nhìn ở phía bên trên có ong hay không. Ổ ong này thì tương đối nó bị làm động ổ rồi, cho nên nó bay ra rất là nhiều đây ha. Phát hiện ra một ổ ong nữa. Đây. Gọi là quá hào hứng luôn. Sau mấy tiếng đồng hồ nãy giờ mình sẽ thấy được 2 ổ ong. Ổ này to không? Lớn hơn ổ ngoài chút. Khoảng bao lâu rồi? Chắc cỡ 10 ngày ha. Bình thường là Thử hay bắt ổ nó đóng khoảng bao lâu? Nửa tháng, 20 ngày. 20 ngày mới quá. Ví dụ như mà có chỗ này mình làm dấu lần sau mà mình thích á, mình lại mình bắt đúng không? Các bạn nhìn thấy cái rừng rậm như thế này làm sao mà biết được, cho nên là những người đi bắt ong thì cũng rất là cực. Thấy không? Để cái cây nó dài dài vô trong để quay cho các bạn cùng coi. Mới đó. Ong rất là nhiều. Mình sẽ cố gắng nhẹ nhẹ để mình đưa cái máy quay mình vào cho các bạn cùng xem. Thật ra là không dám cử động luôn, nhưng mà mình thì hơi bị về xíu cho nên là thôi mình cũng ráng. Đây, các bạn thấy như một ổ ong chà bá đây nè.
chưa thấy gì luôn. Đó. À rồi thấy rồi, rất là to, từ từ nha các bạn nha. Giờ là Thử đang chuẩn bị đồ nghề sau công đoạn mày mò tìm. Bây giờ có kết quả. Bình thường có hút thuốc không? Không hút thuốc. Không hút thuốc, nhưng khi bắt ong thì có hút thuốc. Này là hút thuốc là chủ yếu là chỉ để phục vụ cho bắt ong thôi nè. Này là không cấm hút thuốc chứ mọi hình thức nha các bạn nha. Mà khi muốn bắt ong thì mình đốt thuốc lên, mình coi hướng gió. Thì mình lên trên gió mình mới thổi hút xuống được. À, kỳ công ha. Cho nó theo chiều gió. Cho nó theo chiều gió để nó đi bớt đúng không? Nó lên trên gió. Ok, hiểu rồi. Nó chưa đầy mật chữ. Đây, cái tảng mật ong nó đang dần dần nó hiện ra. Tại vì Thử thì gọi là cũng dùng thủ thuật tí xíu để cho đẩy mật ong ra. Các bạn đang thấy màu vàng từ ở phía bên trên đây. Mình quay cho các bạn thấy ha. Màu vàng đó là cái tảng mật ong rồi ha. Cái tảng này cũng to. Cái tảng này cỡ bao lâu hả Thử? Cái này chắc cỡ hơn nửa tháng, tầm 20 ngày. 20 ngày ha. 20 ngày rồi. Ok. Đây. Thấy rất là to. Ồ, mình đang tiếp cận gần với nó. Sau đó là phải thổi thuốc để cho nó bay đi từ từ. Cho nó sai thuốc. Cho nó sai thuốc, nó bay đi từ từ. Cái này mình không có diệt ong, nhưng mà mình cho sai thuốc để nó bay đi bớt, rồi để nó không có chích mình thôi. Khi đi bắt ong rồi có cấm kỵ cái từ nào để nói không? Không. Không mà. Bình thường là bắt mấy con khác là nhiều khi mình cấm kỵ á, người ta sợ bắt không được á. Cái người ta phải có nhiều từ. Đây. Thử đang dùng cái kéo để cắt. Cắt một đầu trước rồi. Mình phải son sạch nó không bể mật. Để không bị bể mật ha. Một cái tán rất là to luôn. Đây là kết quả sau mấy tiếng của tụi mình. Cái này được nhiêu? Cái này Thử nghĩ coi là được khoảng bao nhiêu mật? Này thì ít mật do lúc này ong nó nở. Ong nó nở rồi phải không? Nhưng mà mình phải bắt ra cho nó làm ong mới. Ok. Hiểu rồi. Nhưng mà nó cũng tụ lại ổ mới, ổ là cũ của nó đúng không? Nó sẽ làm mấy ổ đó đó. Mấy cái đàn ong này nó cũng sẽ tìm lại, nó cũng sẽ đóng lại những cái ổ mới. Đang đóng sẵn. Tức là bình thường mấy cái ổ ong này nó có liên hệ nhau không ta? Có. Tức là nó xây dựng nhiều nhà đúng không? Tổ nó là anh em không á. Cho nên là cũng dễ, và mình cũng không phải là diệt mấy con ong này. Bình thường nếu mà nuôi á, thì các bạn cũng biết là nó sẽ di chuyển từ ổ này qua ổ khác, là chuyện hết sức là bình thường, không có vấn đề gì ha. Mình gạt xuống đây cho nó bay ra mấy cậu khác. Tức là cái này là mấy con ong này mới bị xay thôi đúng không? Nó xay, nó vẫn bám lên trên đó, mình không có giết nó làm cái gì. Mình sẽ khưởi nó ra, mình sẽ cho nó ra. Những con ong này nó sẽ dần nó bay qua những cái tổ khác. Những chú
ong đây nó mới bị xây thuốc thôi, và nó sẽ tìm về những cái tổ ở gần đó để nó trú ngụ và cũng như là nó làm thêm những cái tổ mới. Chào các bạn, đây là mình sau 3 tiếng mấy hả Thử? 3 tiếng mấy đi mấy chục cây số, rốt cuộc thì tụi mình cũng có được kết quả. Bây giờ đang rất là vui, và bây giờ không lẽ nhảy múa ở đây thì kỳ quá, cho nên thôi để từ từ. Bây giờ những công đoạn sau thì mình sẽ tiếp tục quay clip để cho các bạn cùng xem ha. Chờ tí xíu nha. Bây giờ là Thử sẽ bỏ cái bệ này đi vào bên trong cái hũ ha, cùng với cái hũ bữa trước bắt được. Giống như cái hũ này giống như hũ mà nó linh thiêng, nó may mắn. Đây là cái hũ may mắn của Thử. Cái tán kia làm cái gì Thử? Để dành làm thuốc. Để dành làm thuốc ha. Cái đó cũng non đúng không? Mà mình đâu có giết con ong đâu. Ok. Không thể nở rồi, mình bắt ra nó không thể nở rồi. Ok. Đây kết quả mang bỏ vô trong ba lô. Là thầy giáo nha các bạn, chứ không phải là chuyên đi bắt ong nha. Hôm nay là tụi mình đúng chính xác là du lịch, thử độ may mắn đi du lịch. Mình lên rồi. Sau khi tụi mình đi 3 tiếng đồng hồ để bắt ong thì mình về nhà mình được đãi nhiều món thịnh soạn. Đây ha. Mình có cá lóc nướng, có heo khìa làm mì bún nè, là ca. Chào mọi người đi. Rồi bây giờ mình dắt mật hả? Tiến hành dắt mật, mình bắt về mình dắt mình bỏ vào hũ để dành. Cái này không bán hả? Cái này ai cần thì inbox hoặc điện thoại cho mình thì mình chia làm thuốc. Trời, cũng bán hồi online. Cái này bình thường á là mình lấy mật này thôi hay là cái tán này có lấy không? Cái này thì mình để mình chỉ ăn để nấu canh, nấu cháo được không? Không được. Nè. Cái này cái sáp mình để cái sáp này thôi à. Ăn đẹp da mặt. Còn cái mật này mình làm cho là thuốc để rau bao tử rồi. Bình thường ăn viêm họng á, mật ong này ok là rất là hay. Đây các bạn nhìn thấy không? Này, đang thấy ha, đang sử dụng cái muỗng lớn để ép từ trong cái tàn của mật ong ra ha. Mình thấy mật ở phía bên dưới đây ha. Khi mình dắt thì mình bỏ này ra để cái phấn hoa vô thì mật nó không tốt. Mình phải bỏ cái lớp đó ra đúng không? Cái ổ này chắc tầm khoảng gần 1 xị mật. Gần 1 xị luôn. Ở đây tính xị đó là 4 xị 1 lít. Thì 1 xị là 250 ml nha các bạn nhé. Dân đồng quê nó kêu xị chứ. Ở đây người ta kêu là xị, mà giống như người ta hỏi là thường là hỏi uống được mấy xị, chứ ít khi ai tính lít là dữ rồi đó. Ủa mà sao tự nhiên có ý tưởng là đi bắt mật ong vậy? Bắt đầu đi bắt về làm thuốc, mình bắt thấy có nhiều quá rồi cái mình đi bắt nhiều, mình đi thường xuyên hơn. Còn mỗi lần chỉ thỉnh thoảng gặp rồi bắt rồi để dành làm thuốc. Đi dạy cái về là ngó luôn cái gì? Ngó riết là có kinh nghiệm luôn ha, nhìn biết chỗ nào. Mật mùa nào ngon nhất đó Thử? Mật thì tầm tháng 2, tháng 3 là ngon nhất. Nắng với bông. Nắng với mùa xuân có bông đúng không? 1 lít hiện tại là được khoảng 2 triệu hả? 2 triệu 1 lít ha. Cũng được, nếu bữa nào may thì cũng có giá, cũng kiếm được thêm thu nhập chút đỉnh. Chứ làm thầy giáo cũng không có nhiều tiền đúng không? Kiếm thêm mà giống như đi du lịch nữa. Đi vòng từ sáng cho hai anh em là đi tới mấy chục cây số đó, tính bận đi bận về là chắc cũng khoảng tầm mấy chục, 60 cây không? Đi về chắc cỡ 50 à. Cỡ 50 cây số đó mới tìm được nhiêu đó đó, chứ không phải đơn giản đâu nha các bạn nha. Đó, nhìn rất là ngon. Cái nồi mật ong nhìn ngon lắm luôn các bạn ơi. Nhưng mà cái này là nhìn thấy nó màu nó đậm ha, nó đậm chắc là ngon hơn. Nhìn màu rất là đậm. Cái này phải lượt 2-3 lần. Cái này là
Như vậy là mình đã kết thúc tập ngày hôm nay với một cái thành quả cũng hết sức là xứng đáng, được nửa lít mật ong. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi tập này, và nếu mà các bạn thích cái video clip này thì các bạn hãy nhấn like, chia sẻ cũng như là bình luận bên dưới, và đặc biệt là nhấn theo dõi kênh của mình nhé. Và xin chào, hẹn gặp lại.